Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 9 phần 4 Tinh thần biến là hình ảnh Tần Vũ quay trở về gặp lại người thân của mình trước khi tiến vào độ cực cửu trọng kiếp. Gặp lại người nhà hắn vô cùng mừng rỡ, nét cười cứ thế biểu hiện trên khuôn mặt anh Tuấn. Trái lại khi biết tin Thần Vũ sắp độ 99 trọng kiếp, người nhà hắn lo lắng khôn nguôi. Tần Đức giọng ngưng trọng nói: "Vũ Nhi, phải nhớ kỹ, lúc độ kiếp nếu thực chống không lại, hãy tu luyện tán tu, còn đừng xính cường biết chưa?" Trấn an mọi người một hồi, trước khi rời đi, Tần Vũ quay đầu nhìn về Mạc Kỳ Lân nói: "Tiểu Mặc, ngươi là tam kiếp tán yêu, sau này ngươi có thể an tĩnh tu luyện, bảo hộ gia tộc Tần thị của ta. Nếu phụ vương ta truyền tấn cho ngươi, hy vọng ngươi có thể xuất thủ tương trợ." Tiểu Mặc gật đầu vui vẻ nhận lời. Tần Vũ một lần nữa nhìn về những người thân của mình. "Mọi người đừng nhìn con như vậy, không phải là con đi vào chỗ chết đâu, cũng không phải là đi rồi không về. Được rồi, không nói nữa, Phi Phi Tiểu Hắc chúng ta đi." Hắn lúc này chịu không nổi nỗi niềm chia ly, lập tức thân hình di động một cái, trực tiếp phá không mà đi. Hầu Phi Hắc Vũ và Tam Đại Huyền Băng Sứ Thú cũng nối tiếp rời Vân Vũ Sơn Trang bay đi. Lại nói đến trước khi dừng chân tại Vân Vũ Sơn Trang đoàn tụ với mọi người, ba người bọn hắn khi vừa đặt chân đến Tiềm Long Đại Lục đã vào một quán rượu uống một trận thống khoái. Bên trong từ lâu đó dường như xuất hiện một hán tử có khả năng đặc biệt về uống rượu, hơn nữa còn uống liệt hỏa đao từ từ, loại rượu mạnh nhất. Loại rượu đó người bình thường chỉ uống 3 bát lớn đã bị say không đứng dậy được, nhưng đại hán ngăm đen khôn ngô kia đã uống đến 10 vò lớn. Tần Vũ ba huynh đệ tùy tiện chọn lấy một bàn ngồi xuống, bọn Sử Tín tứ đại linh thú cũng chọn lấy một bàn để ngồi. Trưởng Quý đâu cũng mang cho ba huynh đệ ta 10 vò liệt hỏa đao từ từ lớn. Hầu Phí chỉ sợ thiên hạ không loạn, ha ha cười lớn nói. Lập tức mọi người trên từ lâu đều nhìn về Hầu Phí ba huynh đệ. Lúc này, người tại tầng 1 từ lâu càng lúc càng nhiều, ngồi gần kín hết các dãy bàn. Những người đó trên danh nghĩa là ăn uống, nhưng đều hết sức chậm chạp, còn chủ yếu là chú ý đến bàn của Tần Vũ, bàn của Sử Tín và bàn của đại hán ngăm đen đó. Bọn họ quả thực chỉ muốn xem, phải chăng có người tiểu lượng lợi hại đến vậy. Buổi sáng trong tủ lối đó đã có không ít khách nhân, gần như đại bộ phận khách nhân đều biết đại hán khôi ngô ngăm đen đó đã uống bao nhiêu rượu, tất cả là 40 vò lớn. Còn hai bàn kia, một bàn là 60 vò lớn, bàn còn lại là 70 vò lớn. Một đám người khủng khiếp. Tần Vũ trong mắt lóe lên một tia tiêu ý, đồng thời lần đầu tiên dùng linh thức tra xét một phen. Hắn là tán ma, tán yêu hay tán tiên? Không ngờ mình nhìn không thấu được đại hán ngăm đen khôi ngô đó. Đại hán nhắm bàn của Tần Vũ đi tới. "Úi, tiểu tử, nó nhìn người rất thật nhãn." Đại hán khôi ngô ngăm đen nhẹ cười nhìn về Hầu Phí. "Ta?" Hầu Phí ngạc nhiên chỉ mình. Đại hán khôi ngô ngăm đen gật đầu nói: "Ta tên Man Can, nhưng có thể gọi ta là Man Can đại ca." Tần Vũ lúc này mới chú ý thấy một chuyện, đồng tử của kẻ tên Man Can trước mắt không ngờ là từ sắc. "Đại ca, thêm nữ, ta đã có một vị đại ca, nhưng bằng cái gì mà làm đại ca của ta?" Hầu Phí căn bản không thèm. Hắn ngồi xuống nói chuyện vui vẻ với đám Tần Vũ một hồi, kết giao bằng hữu xong trước khi đi cũng không quên để lại phương thức liên lạc, sau này thuận tiện nhờ vả lẫn nhau. Chỉ 2-3 bước chân, Man Can đã đến phạm vi Âm Nguyệt Cung, trực tiếp tiến vào huyết ma điện. Chỉ một cái phẩy tay của Man Can, dù đã có cực phẩm ma khí khiến thực lực đại tăng, ông không huyết miệng vẫn phun tiên huyết, cả người vô lực nặng nề rơi xuống huyết ma điện, sau đó ngã lăn ra đất. Mọi người lên nguồn nương nương, Vu Hắc vốn định chạy lại để chuẩn bị xuất thủ, thế vậy liền sợ đến nỗi không dám động đậy. Lần này đến đây với thân phận sứ giả yêu giới, Man Can chính là vì phá thiên đồ mà hạ phàm. Bản thân là siêu cấp thần thú vũ lực mạnh nhất trong các siêu cấp thần thú, được tôn là vũ lực tối cường. Thực lực của Từ Đồng Ngưu Ma Vương nhất cấp yêu vương này hiển nhiên tạo ra uy hiếp vô cùng lớn với bọn họ. Đối Trung Quân cũng vì thế mà phải nhún nhường hắn vài phần. Trên bầu trời của hải vực vô tận, Tần Vũ ba người phía trước cùng với ba huyền bằng sư thú theo sau đã cực tốc phi hành. Chính là chỗ này. Tần Vũ tùy ý tuyển ra một tiêu đảo không người, bọn Hầu Phí tất nhiên không chút dị nghị, dám ngay trực tiếp phi đến tiêu đảo vô danh đó. Hiển nhiên đây là nơi hắn chọn để độ kiếp. Nghi ngờ tham khảo kinh nghiệm độ kiếp những người đi trước, lúc này thiên kiếp cũng bắt đầu xuất hiện. Chỉ thấy thiên không phảng phất đột ngột trầm xuống, nguyên bản thiên không có màu xanh da trời, và lúc đó đã biến thành một cái lò thiêu ám hồng sắc. Trời như ụp xuống, đất như dâng lên, một loạt áp lực cực độ lập tức tỏa ra, đồng thời thiên không ám hồng sắc trở thành lên một cỗ xoáy lốc khổng lồ. Vô số lôi điện giống như nước chảy, điên cuồng tụ tập về phía cơn lốc xoáy, sau đó lập tức hội tụ lại ở chính giữa. Vì số lôi điện quá nhiều, khiến cả nghìn dặm thiên không tựa như đều có điện xuyên qua, trong không khí thấp thoáng những tia điện quang đánh thẳng xuống đầu Tần Vũ. Hầu Phi và Hắc Vũ nhìn nhau sắc mặt nghiêm trọng, thập phần tái nhợt. Thiên kiếp này thật là kinh khủng. Trong thiên không một tia thanh quang lóe lên, một đạo kiếp lôi uy lực còn lớn hơn đạo vừa nãy, hiểm độc đánh xuống người Tần Vũ. Lúc này tiếng bàng mới vang lên, đây chính là đệ tam đạo kiếp lôi. Tuy nhiên, chỉ một cái hô hấp thời gian sau, trong kiếp vân bất ngờ có một đạo lôi điện, giống như con dao long đang uốn lượn, bắn xuống cực nhanh. Trong phút chốc, bản thân hắn sinh ra ảo cảnh, khi thấy rằng Lập Nhi bỗng nhiên xuất hiện trong lòng hắn, xinh đẹp tuyệt phàm. Bản thân thật sự không nỡ rời xa nàng, nhưng vẫn phải lý trí. Lúc này, đệ bất đạo kiếp lôi hung ác bất ngờ bổ xuống, khiến cho trên đầu Tần Vũ xuất hiện những vết rạn nứt. Đến đây thì hết tập 9 Tinh thần biến. Liệu rằng Tần Vũ sẽ đối mặt với đạo kiếp này như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.